Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh Xtrading. Và hôm nay thì video này chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu và phân tích về XNET. Đây là chủ đề mà có rất là nhiều trader hiểu sai, kể cả những trader giao dịch lâu năm. Chính suy nghĩ này khiến không ít người cảm thấy khó chịu khi mà giao dịch trên XNET. Và họ thắc mắc rằng tại sao XNET lúc thấp lúc cao, tại sao có thời điểm chỉ 0.x nhưng mà có thời điểm thì giảm rất là mạnh. Vì sao XNET không cố định 1 pip hay là 2 pip cho dễ tính toán? Và câu trả lời rất là ngắn gọn nhưng lại là mấu chốt của toàn bộ video ngày hôm nay. Vì XNET không muốn ôm lệnh của bạn, và là vì XNET muốn đưa cho bạn giá thật nhất của thị trường chứ không phải là giá do sàn nghĩ ra. Nếu như bạn hiểu đúng bản chất của XNET thì bạn sẽ hiểu vì sao Smith thả nổi không phải điểm yếu mà ngược lại nó là dấu hiệu của một sàn ECN STB uy tín. Đây là channel Xtrading, nơi cung cấp những thông tin hữu ích nhất về hoạt động trading trên sàn XNET. Xtrading là đối tác phát triển hàng đầu của XNET tại Việt Nam. Nếu bạn là người mới đến với Xtrading, hãy bấm vào nút đăng ký kênh để có thể nhận được những video mới nhất mà Xtrading phát hành. Nếu có thắc mắc nào, hãy để lại bình luận bên dưới video này. Team Xtrading sẽ giải đáp bạn trong thời gian sớm nhất. Hướng dẫn đăng ký tài khoản và các thông tin update mới nhất về sàn XNET chúng tôi có để trong phần mô tả và bình luận ghim của video. Ngoài channel mà bạn đang tìm hiểu, bạn có thể truy cập vào website của kênh Xtrading để tìm hiểu những thông tin về sàn XNET. Đường link của website tôi có để trong phần bình luận ghim hoặc trong phần mô tả của video. Vậy thì Smith cố định và Smith thả nổi bản chất sẽ nằm ở đâu? Đầu tiên về Smith cố định sẽ ổn định nhưng mà không hề rẻ. Smith cố định là mức chênh lệch mua bán không đổi và bất kỳ thị trường đang yên ả hay là biến động dữ dội. Nghe thì có vẻ là đơn giản và trader mới thì đặc biệt rất là thích kiểu Smith này bởi vì dễ tính lót, dễ đặt TB, SL và không bị giật mình khi mà thấy Smith giãn ra. Nhưng bản chất phía sau lại là một câu chuyện khác. Với Smith cố định thì sàn là người tự tạo giá. Sàn ôm lệnh của bạn chịu rủi ro thay cho thị trường, và để sàn tồn tại thì sàn buộc phải nâng Smith cao hơn giá trị thực, cài điều kiện reward và từ chối khớp lệnh khi mà thị trường chạy nhanh. Nói một cách khác thì sự ổn định đó đã được bạn trả tiền từ trước và dù bạn có nhận ra hay không. Thứ hai là Smith thả nổi, bản chất của thị trường XNET đang dùng. Ngược lại thì XNET sẽ dùng Smith thả nổi, tức là giá mua, giá bán đến trực tiếp từ các ngân hàng và nhà cung cấp thanh khoản lớn. Và thị trường có biến động ra sao thì Smith sẽ phản ánh đúng y như vậy. XNET không can thiệp giá, không cố định, không làm mượn. Và XNET chỉ đóng vai trò trung gian đẩy lệnh ECN, STB, vì vậy thì thanh khoản cao thì Smith sẽ thấp. Và ngược lại, thanh khoản thấp thì Smith sẽ giãn ra. Đây không phải lỗi mà là do bản chất của thị trường tài chính toàn cầu. Vậy thì tại sao XNET lại chọn Smith thả nổi? Lý do đầu tiên là XNET Smith rẻ hơn về dài hạn. Lấy ví dụ cụ thể như sau, nếu như các bạn giao dịch một cặp Euro USD, sàn cố định thường đạt từ 2 đến 3 pip vì họ phải bù cho những lúc thị trường biến động mạnh. Trong khi đó thì Smith thả nổi chỉ trung bình khoảng tầm từ 0.6 đến 1 pip. Và thậm chí nó sẽ thấp hơn khi mà giao dịch trong phiên Âu và Mỹ. Nếu như bạn giao dịch 1-2 lệnh thì không thấy khác biệt. Nhưng mà nếu như các bạn giao dịch đều đặn mỗi ngày, giao dịch nhiều lot hoặc là đánh dài hạn thì trên lệnh này sẽ ăn mòn tài khoản của bạn, tiết kiệm hàng trăm hàng nghìn đô theo thời gian. Lý do thứ hai là minh bạch và không có giá ảo. XNET Smith phản ánh đúng cung cầu thực tế khi mà giao phiên, tin tức lớn ra, thanh khoản tạm thời cạn và Smith giãn ra là điều bắt buộc phải xảy ra dù bạn giao dịch ở XNET hay là ở bất kỳ ngân hàng lớn ở trên thế giới. Và điểm khác biệt này sẽ nằm ở chỗ XNET không che giấu điều đó, không cố định để tạo cảm giác là êm ái. Minh bạch đôi khi khiến trader khó chịu nhưng mà về lâu dài thì nó chính là thứ bảo vệ bạn. Và lý do thứ ba là không reward, không từ chối lệnh. Với Smith cố định thì khi mà giá chạy, sàn không kịp xử lý rủi ro thì giải pháp là reward hoặc là từ chối lệnh. Còn với XNET Smith thả nổi thì giá có thể xấu một chút trong khoảnh khắc nhưng mà lệnh vẫn được khớp. Và đối với trader chuyên nghiệp thì được khớp lệnh quan trọng hơn việc được khớp trong giá đẹp. Phần 3 sẽ là giải pháp live tài khoản XNET Zero. XNET hiểu rằng không phải trader nào cũng quen với Smith thả nổi hoàn toàn, vì vậy XNET tạo ra tài khoản Zero. Cam kết Smith 0.0 pip cho 30 cặp tiền chính và trong 95% thời gian giao dịch. Đổi lại thì phí commission sẽ rất là rõ ràng. Và điểm quan trọng nhất thì dù gần như là Smith bằng không nhưng mà cơ chế khớp lệnh vẫn là thị trường thật, không phải là giá cố định nhân tạo. Đây là nỗ lực công nghệ rất là lớn để giữ đúng bản chất của ECN, STB. Cuối cùng thì mình muốn bạn nhớ một điều rất quan trọng như thế này. XNET Smith không tạo ra để làm bạn cảm thấy dễ chịu, mà nó được tạo ra để phản ánh đúng sự thật của thị trường. Khi mà bạn thấy Smith giảm, đó không phải là lúc tránh sàn, mà đó là lúc thị trường đã nói với bạn rằng thanh khoản đang thay đổi và rủi ro đang tăng lên. Trader non kinh nghiệm thì sẽ nhìn Smith giảm và hoảng sợ.
Còn trader chuyên nghiệp thì nhìn index Showbiz và điều chỉnh hành vi giao dịch của mình, giảm khối lượng, đứng ngoài quan sát hoặc đơn giản là không vào lệnh. Một sàn dám để Showbiz thả nổi, dám để bạn thấy được giá thật là một sàn không thắng bằng cách lấy tiền của trader. Và đó cũng là lý do vì sao nếu bạn giao dịch đủ lâu, đủ nhiều chu kỳ thị trường, bạn sẽ nhận ra rằng Showbiz thả nổi không phải kẻ thù mà là bộ lọc giúp bạn sống sót lâu hơn. Nếu bạn đang tìm một nơi không làm mực thị trường, không che giấu rủi ro, thì cách Index vận hành Index Showbiz chính là câu trả lời rõ ràng nhất. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi đến cuối video. Nếu như video này giúp bạn hiểu đúng hơn về Index Showbiz thì hãy like, chia sẻ và đăng ký kênh X Trading. Hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau.